Chắc hẳn các bạn tò mò lắm đúng không? Một đường hầm đường kính 14 mét được đào thông như thế nào? Hãy thả tim và cùng xem tiếp nhé. Đây chính là vũ khí sắc bén để đào hầm tàu điện ngầm, máy khiên đào. Sự xuất hiện của nó đã khiến các công trình hầm ngầm có mặt ở mọi ngóc ngách trên thế giới. Đừng nhìn nó cồng kềnh và khổng lồ như vậy. Nó có thể di chuyển tự do trong lòng đất tối tăm hệt như một con giun đất bằng thép. Đây là hình ảnh hoàn chỉnh của một cỗ máy khiên đào. Bên trong nó là 7 khối độc lập, tạo thành một dây chuyền siêu cấp. Đây là phần mũi khoan của máy khiên đào. Đường kính của nó là 4 mét. Đầu dao ở mặt trước mũi khoan là các con lăn bằng vật liệu hợp kim thép cứng. Chúng nghiền nát đá thành những mảnh vụn thông qua chuyển động lăn. Phần ria của nó là một vòng đầu dao hình cung với các lưỡi dao sắc bén. Hàng phía sau là khóa của tấm mặt mũi khoan. Tùy theo các tầng địa chất và đá khác nhau, có thể mở khóa và thay thế các mũi khoan khác nhau tại đây. Hàng thanh thủy lực này, trong quá trình ép các cấu kiện ống này, có thể tạo ra lực đẩy ngược 2.000 tấn cho mũi khoan. Khoảng hở giữa lớp đá và vách đường hầm được lấp đầy bằng vữa đóng dán nhanh. Vòng đầu tiên phía dưới lớp đá chính là các tấm vỏ hầm của vách đường hầm. Để lắp ráp thành một vòng vách đường hầm, cần đến chừng này tấm vỏ hầm chống đỡ. Tay máy lắp xong một tấm. Sau đó ống thủy lực sẽ tiến hành ép chặt và cố định. Tên gọi của máy khiên đào bắt nguồn từ công đoạn hiện tại này, được gọi là xây dựng chiếc khiên của đường hầm. Sau khi lắp xong một vòng, công nhân sẽ dùng ốc vít để cố định lại. Các đoạn vỏ hầm này còn được gọi là khiên, là các sản phẩm đúc sẵn bằng bê tông cốt thép, được sản xuất hàng loạt trong nhà máy, sau đó được xe tải trọng tải lớn vận chuyển vào trong đường hầm. Đồng thời, đầu cắt của máy khiên đào cũng đang tiến hành khai thác đá. Đá vụn và đất được đưa ra khỏi đường hầm qua băng tải. Băng tải được treo trên vòng đường hầm và liên tục kéo dài vào bên trong. Theo tiến độ đầy của máy khiên đào, trong quá trình tiến hành của máy khiên đào, lắp gia cố bê tông thứ hai của đường hầm cũng được thực hiện đồng thời. Cụ thể là bên dưới vách ống đường hầm, xây dựng thêm một lớp vòng đường hầm kiên cố hơn. Nó sử dụng bê tông cốt thép đổ tại chỗ. Đầu tiên là dán một lớp màng chống thấm niêm phong đặc biệt. Quá trình dán màng không thể dùng máy móc thay thế, mà chỉ có thể làm thủ công. Đường hầm sau khi được dán màng mới thực sự trở nên chống thấm nước. Quá trình đổ bê tông tại chỗ của công nhân không hề cản trở xe cộ ra vào đường hầm vận chuyển vật liệu. Điều này hoàn toàn nhờ vào thiết kế khéo léo của cầu vượt dạng treo này. Việc đổ bê tông được thực hiện bên dưới cầu vượt. Đây là ván khuôn kỹ thuật bê tông di động, được treo bên dưới cầu. Các tay máy thủy lực ở hai bên lại là thiết bị niêm phong giúp bê tông đông cứng nhanh hơn. Máy bơm bê tông này thông qua một ống cao su để đổ bê tông vào khuôn. Khi bê tông đã định hình, họ sẽ thu tấm cầu lại và lăn bánh di chuyển về phía trước 10 mét. Khoảng cách này chính là chiều rộng của khung thép cần phải đổ bê tông. Sau đó điều chỉnh vị trí của khuôn cho tốt. Cuối cùng hạ tấm cầu của cầu treo xuống để xe cộ lưu thông. Tốc độ đào của máy khiên đào là khoảng 50 mét một ngày. Một đường hầm ngầm dài 5 km có thể được đào thông nhanh nhất trong 6 tháng. Còn nếu trước năm 2007, có lẽ phải mất hơn 2 năm thời gian. Và cũng chính vì cỗ máy lớn này, chúng ta đã từng phải chịu đựng sự nhục nhã ê chề thế nào từ người Đức. Bạn có biết không? Vào năm 1997, khi chúng ta xây dựng tuyến đường sắt Tây Khang, để nhanh chóng đào thông đoạn công trình hầm Tần Lĩnh, chúng ta dự định mua 2 máy khiên đào từ Đức. Nhưng khi người Đức ra giá, suýt chút nữa đã làm chúng ta giật mình. Máy mới có giá tới 700 triệu đô la Mỹ, máy cũ thậm chí còn có giá 350 triệu đô la Mỹ một chiếc. Phải biết rằng đó là năm 97 đấy. Đừng chê đắt, họ còn không giảm giá, nhưng do áp lực kép về thời gian thi công và vốn đầu tư, chúng ta đành ngậm ngùi mua 2 chiếc máy khiên đào Tidium đã qua sử dụng của Đức. Thế nhưng cơn ác mộng tồi tệ từ đó bắt đầu. Họ yêu cầu các kỹ sư vận hành máy khiên đào phải do chính công ty của Đức cử sang. Hơn nữa, tiền lương trong thời gian này bắt buộc phải do chúng ta chi trả. Lúc đó tiền lương mỗi ngày quy đổi ra nhân dân tệ lên tới 24.000 tệ. Không còn cách nào khác, chúng ta đành cắn răng đồng ý. Nhưng trong quá trình thi công, cô máy tồi tàn này luôn gặp sự cố. Khi các kỹ sư Trung Quốc của chúng ta yêu cầu tiến lên kiểm tra nguyên nhân, các kỹ sư người Đức lại không cho các kỹ sư của chúng ta đến gần máy. Sau đó họ cử các chuyên gia bảo trì chuyên nghiệp từ công ty Đức đến đây để sửa chữa. Nhưng phí tổn công ty phải do chúng ta chi trả. Điều tức nhất là khoản phí này độc tính từ khoảnh khắc vị chuyên gia đó bước chân ra khỏi nhà của họ. Điều này thì chúng ta cũng nhịn. Dù sao công trình lớn thế này, ngừng thi công một ngày là mất đi mấy triệu. Thế nhưng vị chuyên gia này cả ngày cứ lề mề, sửa cũng không xong. Nhưng lại giăng dây cảnh, giới ở vòng ngoài, nghiêm cấm người Trung Quốc đứng xem và học hỏi. Ngay cả công việc đơn giản như thay đầu dao cũng không cho công nhân của chúng ta đến gần. Còn bảo rằng người Trung Quốc các người 100 năm nữa cũng không chế tạo nổi máy khiên đào. Lạc hậu thì phải chịu đòn. Thế là cuối cùng vào cuối năm 2001, kế hoạch nghiên cứu phát triển máy khiên đào chính thức được đưa vào kế hoạch 863 quốc gia. Ngay lập tức, một đội đặc nhiệm tiên phong, gồm 18 người được thành lập. Trong đó có một nữ sinh đại học vừa mới tốt nghiệp, đồng thời cũng là thành viên nữ duy nhất trong nhóm. Trong quá trình nghiên cứu chế tạo máy khiên đào tương lai, cô ấy đã lập được chiến công hiển hách, rửa sạch sành sành nỗi nhục nhã trước kia. Đồng thời tiện thể,
giáng cho công ty Đức kia mấy cái tát thật đau. Đến năm 2020, chiếc máy khiên đào thứ 1000 của tập đoàn Đường sắt Trung Quốc, với quyền sở hữu trí tuệ hoàn chỉnh đã chính thức xuất xưởng. Khẩu hiệu tại xưởng vào ngày hôm đó là dùng máy khiên đào của chính người Trung Quốc, dùng máy khiên đào tốt nhất của Trung Quốc, chế tạo máy khiên đào tốt nhất thế giới.